Bài học nửa đời. Nửa đời người tôi hiểu được, vô thường ấy lẽ thường nhiên, và ta chỉ là chiếc lá trong rừng nhân loại vô biên. Nếu có một điều vĩnh cửu thì đó chính là đổi thay. Đổi thay chẳng hề thay đổi, đành hanh tại thế gian này. Điều ta cho là hạnh phúc nào phải cứ là bên nhau, dẫu hai phương trời cách biệt vẫn vui ý hợp tâm đầu. Không phụ thuộc vào năm tháng mà đo sống ít hay nhiều, chính là cách mình đã sống mỗi ngày tỉnh thức bao nhiêu. Nửa đời trầm tư hiểu được bản chất kiếp người lẻ loi, đã biết nhân sinh hữu hạn, lấp đầy vẫn thiếu mà thôi. Còn sống phủ thềm năm tháng, xóa nhòa cuốn nỗi niềm trôi, chỉ cần nhận ra trầm tĩnh, đớn đau nào cũng phai phôi. Nửa đời người tôi học được, tan hợp thăng trầm bởi duyên, lúc muôn sự về chốn cũ, nhẹ nhàng đau bận niềm riêng. Nửa đời người khi tỏ ngộ, phong trần đen trắng mà chi, thế gian mỉm cười đối diện, sống với cõi lòng vô vi.